tản mạn về cái tôi của con người. Cái tôi là gì? Cái tôi được hiểu một cách đơn giản là bản ngã của con người. Trong triết học, cái tôi được hiểu là cái tôi ý thức, bao hàm trong đó những đặc tính để phân biệt tôi với những cá nhân khác. Trong phân tâm học, cái tôi là phần cốt lõi của tính cách, liên quan tới thực tại và chịu ảnh hưởng của tác động xã hội. Có thể nói, cái tôi là một phạm trù rất rộng lớn để bàn luận ở nhiều góc độ, nhiều phương diện, và cũng rất khó để có thể cảm thụ được một cách đầy đủ nhất, cụ thể nhất. Cái tôi của một người thể hiện sự mạnh mẽ, dũng cảm, thông minh, hiểu biết, sự ưu tú hơn người khác. Cái tôi cũng thể hiện sự khát khao vươn tới đỉnh cao của sự nghiệp, đạt được thành công trong một lĩnh vực nào đó. Cái tôi còn là sự thể hiện mong muốn được đóng góp, được cống hiến công sức của mình cho cộng đồng, cho xã hội. Cái tôi cũng chính là khả năng tự bảo vệ, tự đối phó, tự chống trả lại hay sự sàng lọc trong việc rèn luyện nhân cách, chọn nghề nghiệp, chọn môi trường sống hay chọn bằng hữu, đối tác, bạn bè. Mỗi người khi sinh ra trên cõi đời này vốn là một bản thể độc lập, không ai giống ai. Chính vì thế mà mỗi người đều có một cái tôi rất riêng biệt. Cái tôi sẽ tăng trưởng độc lập theo chu trình sống của một người. Cái tôi phát triển là để nhằm khẳng định giá trị của bản thân mình. Minh chứng cho điều này là khi còn nhỏ tuổi, ta thường rất vô tư, vui vẻ và rất nhanh chóng quên đi những việc như bị cha mẹ la mắng hay gây gổ cự cãi với bạn bè đồng trang lứa. Nhưng đến lúc lớn lên và đi làm, khi phải đối đầu với những sự mâu thuẫn hay những sự khiển trách của đồng nghiệp hoặc cấp trên, hay thái độ cư xử không đúng mực của những người xung quanh, ta thường thể hiện sự tức giận, cáu gắt hoặc phản ứng lại theo nhiều cấp độ. Người có cái tôi càng phát triển thì cấp độ phản ứng lại sẽ càng mạnh mẽ. Đó chính là lúc cái tôi bị phát triển quá mức. Biểu hiện của một người có cái tôi càng phát triển là họ sẽ càng ít chịu khuất phục trước người khác. Họ chỉ thực sự nể trọng những ai mà họ cho rằng tài giỏi hơn họ, hoặc những người thật sự có đức độ cao, có những đóng góp to lớn cho đất nước. Để ý sẽ thấy, khi được khen ngợi quá nhiều, hay đạt được thành tựu to lớn quá, hay được nhiều người phục tùng quá, thì cái tôi trong ta sẽ được thổi phồng lên rất lớn. Mà một khi cái tôi càng lớn thì ta lại càng dễ sinh ra ngạo mạn, kiêu căng, tự cao tự đại, dễ mắc phải những sai lầm do chủ quan và sơ suất. Chính vì vậy mà khi nhắc đến cái tôi, người ta thường nghĩ đến những mặt không tốt. Chẳng hạn như cô gái ấy có cái tôi cao quá nên cô ta hay xem thường mọi người. Cô ta cũng rất dễ tự ái, dễ bất mãn, hay luôn tự xem mình là trung tâm của vũ trụ mà không hề để ý đến cảm xúc của người khác. Và hậu quả của một người hay xem thường mọi người đó là họ sẽ nhận lại sự chán ghét từ những người ở xung quanh. Tuy nhiên, cũng không thể phủ nhận mặt tốt của cái tôi. Cái tôi giúp ta tự nhận biết mình là ai, mình có tài năng gì, có điểm mạnh gì, và mình muốn hướng đến một cuộc sống như thế nào. Cái tôi
là động lực giúp ta không ngừng học hỏi để ngày càng tiến bộ, có ý chí vươn lên và cố gắng phấn đấu từng ngày để thực hiện được những dự định ở tương lai. Cho nên, làm người tốt nhất là phải làm sao để có được cái tôi có kiểm soát, chứ không thể nào triệt tiêu được cái tôi của con người. Thực tế cho thấy, một người nếu đã từng gặp phải những va vấp, những sóng gió và thử thách trong cuộc sống mà vượt qua được, thì chắc chắn họ sẽ góp nhặt được cho mình những trải nghiệm rất quý giá. Và cái tôi của họ lúc này là biểu hiện của cái tôi có kiểm soát. Một khi ta có được cái khả năng kiểm soát, điều khiển được cái tôi, ta sẽ trở nên rất bình tĩnh, sáng suốt, thận trọng và có cái nhìn sâu sắc, đa chiều trước mọi sự vật hiện tượng xảy ra đối với mình. Cho nên ta sẽ biết cách ứng xử và giải quyết mọi thứ một cách ổn thỏa và ôn hòa. Một người khi đã biết kiểm soát được cái tôi là một người có nội lực rất mạnh mẽ. Thực chất đó là một người rất thông minh, giỏi giang, có nhiều trải nghiệm sống và có sức chịu đựng cao hơn người bình thường. Họ chắc chắn sẽ chạm đến được đỉnh cao của sự thành công trong những lĩnh vực mà họ chọn dấn thân và cống hiến. Tóm lại, việc để cho cái tôi của cá nhân mình lớn lên một cách tự do, không có sự kiểm soát, đôi lúc sẽ tạo ra những sự tiêu cực, phản cảm. Đó là một điều không tốt, không nên. Đặc biệt đối với những người đang đi làm, những người làm việc theo nhóm hay trong một tập thể, thì việc điều chỉnh, kiểm soát cái tôi của mình để có thể dung hòa tốt với mọi người, mọi mối quan hệ ở xung quanh là rất cần phải có. Bởi có được như vậy, ta sẽ tránh được những mâu thuẫn hay những sự tranh cãi không đáng có với đồng nghiệp. Dưới đây là một số cách rèn luyện để điều chỉnh, kiểm soát cái tôi của cá nhân. Người có cái tôi lớn thường rất dễ nóng nảy, dễ bị khủng hoảng tinh thần trước những khó khăn biến cố. Họ cũng thường dễ bỏ cuộc trước những thử thách trong cuộc sống. Thế nên, trước tiên cần phải luyện tinh thần, xem khó khăn thất bại như là một phần tất yếu trong cuộc sống. Cần nên biết, cuộc sống không bao giờ là bình lặng mãi mãi, cũng không hề dễ dàng với bất kỳ một ai cả. Muốn đạt được thành công, bắt buộc ta phải học cách vượt qua những khó khăn trở ngại, phải ôn hòa trong giao tiếp, phải đổ nhiều mồ hôi công sức gầy dựng sự nghiệp và phải kiên trì học hỏi, hoàn thiện mọi thứ từng ngày. Thứ hai, cần biết tạo ra sự tĩnh lặng, bình yên cho tâm hồn. Tập lắng nghe tiếng nói bên trong con người mình để biết mình thật sự thích gì, muốn gì, hạnh phúc vì điều gì và cần nên làm gì. Gạt bỏ bớt những suy nghĩ rối rắm, những điều tiêu cực ở xung quanh. Thứ ba, hãy tìm đọc những quyển sách hay để mở mang trí tuệ, rộng mở tâm hồn. Thông qua những câu chuyện nhân văn, ta sẽ học hỏi được những điều hay, biết cách ứng xử tinh tế hơn những tình huống trong cuộc sống và cũng sẽ hiểu hơn về cái tôi, về bản ngã của con người. Thứ tư, hãy tập viết ra những điều trong tâm tưởng, những lúc có tâm trạng. Viết một cách chân thực, tự nhiên, không phán xét, rồi ngày hôm sau đọc lại những điều đó. Cách này sẽ giúp ta dần thấu hiểu chính mình hơn. Thứ năm, hãy để ý học hỏi những điều tốt đẹp của những người thành công. Nhận biết cái giá phải trả
hay những bài học kinh nghiệm của những người nổi tiếng. Thán phục ý chí, nghị lực vượt khó vươn lên của những mảnh đời bất hạnh trong cuộc sống, để có thêm những cảm nhận và rút ra những bài học quý giá cho bản thân mình. Khi đã hiểu rõ hơn về cái tôi, ta sẽ trở nên vững vàng hơn trong suy nghĩ, biết cách giao tiếp ứng xử tinh tế và giải quyết mọi chuyện ổn thỏa, ôn hòa. Ta cũng sẽ kiên định hơn trong việc thực hiện những mục tiêu hoài bão của cuộc đời và sẽ có được một cuộc sống trọn vẹn, ý nghĩa với nhiều niềm vui và hạnh phúc mỗi ngày.